Tập 1. Số đặc biệt, nhân vật quan trọng của Đảng Cộng sản bị xử bắn rồi. Số đặc biệt đây. Tưởng Tổng Tư lệnh tuyên thệ bắt phạt ở Từ Châu. Số đặc biệt đây. Nhân vật quan trọng của Đảng Cộng sản bị xử bắn rồi. Tuy rằng chúng ta không moi được gì từ mồm của kẻ cướp cộng sản, nhưng có thể nhìn ra quyết tâm chân thành nương nhờ chính phủ của cậu. Xét thấy cống hiến của cậu đối với đảng, Chánh phòng điều tra của Cục bộ Tổ chức Trung ương Từ Tăng Quân đặc biệt mời cậu tham gia vào tổ chức. Đây sẽ là khởi đầu mới trong cuộc đời cậu. Hy vọng cậu được làm người lần nữa. Sự nghiệp thành công. Tôi tuyệt đối không phụ sự kỳ vọng của Trương tướng quân đâu. Đây là thư giới thiệu và phí đi đường. Ngày mai cậu có thể đi Nam Kinh báo danh rồi. Vâng, vậy tôi đi trước đây. Kể từ bây giờ chúng ta là đồng chí rồi. Sau này cục điều tra có tình báo gì, hy vọng ngài Thẩm có thể thông báo trước. Chắc chắn rồi. Được, mời. Số đặc biệt đây, thành viên quan trọng của Đảng Cộng sản bị xử bắn rồi. Số đặc biệt đây, Tưởng Tổng Tư lệnh tuyên thệ trước khi xuất quân bắt phạt ở Từ Châu. Số đặc biệt đây, thành viên quan trọng của Cộng sản Đảng bị xử bắn rồi. Số đặc biệt đây, Tưởng Tổng Tư lệnh tuyên thệ trước khi xuất quân bắt phạt ở Từ Châu. Bọn Hồng Phong đã chuẩn bị xong chưa? Chuẩn bị xong rồi. Bọn họ đã thuê cái cửa hàng nhỏ đó rồi. 2 ngày tôi ở Hán Khẩu. Các cậu cũng không nhàn rỗi nhé. Tôi vốn dĩ định trừ khử tên phản đồ này, không ngờ lại rắc rối vậy. Vừa xuống thuyền lại phải lên, sao lại là rắc rối được chứ? Tôi là đội trưởng, việc như thế này tôi sẽ phụ trách. Hơn nữa thằng cha đó đã từng gặp tôi phải đích thân trừ khử hắn. Cậu nói xem, một người phụ trách tình báo như cậu, tôi để cậu tham gia đã là không tồi rồi. Nể tình là huynh đệ, tôi mới để cậu kéo xe, hiểu không hả? Ra rồi. Lanh lợi một chút, đừng có suốt ngày ngủ. Vâng. Bây giờ đi đâu thưa ông chủ? Về nhà, quay về đường cũ. Đến đây, các vị lão thiếu gia kính mến.
Nam Kinh. Các đồng chí, đối với người làm công việc đặc vụ như chúng ta, chỉ biết bắn súng thôi là chưa đủ. Quan trọng nhất là biết cách dùng suy nghĩ. Vậy, chúng ta nên dùng suy nghĩ như thế nào đây? Chính là câu nói này. Sư di trường kỷ dĩ chế di. Có ai biết câu này có nghĩa là gì không? Câu nói này là do một người tên là Ngụy Nguyên thời nhà Thanh nói. Sư có nghĩa là bái người khác làm thầy để học hỏi. Di chỉ quốc gia phương Tây. Trường kỷ có nghĩa là sở trường của quốc gia phương Tây. Cũng chính là những kỹ thuật tiên tiến của bọn họ. Chế nghĩa là trói buộc, khống chế. Nói đơn giản, sư di chi trường kỷ dĩ chế di chính là thông qua việc học hỏi và sử dụng sở trường, kỹ thuật tiên tiến của người phương Tây, sau đó dùng lại đối phó với bọn họ. Đương nhiên rồi, hôm nay tôi giảng đến từ di, chính là chỉ người phương Tây. Có ai có thể cho tôi biết chữ di này là chỉ ai không? Thái Tiểu Thiên. Tôi cho rằng chữ di này là chỉ Đảng Cộng sản. Chính xác, ngồi xuống đi. Các vị không hổ là những tinh anh được điều từ các nơi đến. Năng lực lý giải nhanh như vậy, tôi thấy rất vui mừng. Các đồng chí, đây là một loại suy nghĩ rất tiên tiến. Năm đó tôi du học ở Mỹ, học ngành công trình điện cơ. Chính là chịu ảnh hưởng từ những loại tư tưởng này. Và sau khi học tập xong về báo hiếu quốc gia, hôm nay, chúng ta dùng loại tư tưởng này để đối phó Đảng Cộng sản. Vì sao lại như vậy? Chúng ta bắt buộc phải thừa nhận, Đảng Cộng sản có rất nhiều lợi thế trên cách làm việc, tổ chức, tuyên truyền. Chúng ta cần phải học hỏi, hơn nữa còn phải học thật tốt. Sau đó chúng ta dùng tư tưởng của Đảng Cộng sản để đối phó với Đảng Cộng sản. Đây là mục đích mà ngày hôm nay chúng ta lĩnh hội tư tưởng của Ngụy Nguyên. Vào đi. Giám sát trưởng, nói đi, có chuyện gì? Tôi đã gọi điện cho ngài Dương, ông ấy đã đồng ý giúp đỡ. Xem ra vị đồng hương này của anh thật sự có cách đó. Cục điều tra của Đảng Dân Quốc là một tổ chức đặc thù, cực kỳ lợi hại. Ở trong Đảng Dân Quốc, cho dù anh có cấp bậc lớn thế nào, đối với người trong tổ chức mà nói, cho dù là một điều tra viên thông thường, cũng đáng để bận tâm. Vả lại ngài Dương là đại diện cục điều tra sống ở Giang Nam. Chỉ cần ông ta đồng ý, đem 2 người ở Bộ Tư lệnh Cảnh bị ra, chỉ cần không phải là Đảng Cộng sản, thì không thành vấn đề. Tôi hiểu rồi.
Bởi vì anh và ông ta là đồng hương. Vì thế ông ta đồng ý giúp đỡ. Giám sát trưởng, đây gọi là quan hệ. Ở quốc gia chúng tôi, quan hệ đại diện cho niềm tin và lợi ích. Mà đồng hương là một loại quan hệ rất quan trọng. Quan hệ à? Một từ vô cùng thú vị. Đối với người có cách như ngài Dương, chúng ta chắc chắn phải củng cố quan hệ với ông ta. Giám sát trưởng, ngài sắp thành người hiểu rõ Trung Quốc rồi đó. Hôm nay chúng ta mở cái thư viện này, đồng thời cũng là vì mục đích này. Các đồng chí, trong thư viện này có tài liệu bí mật mà chúng ta thu thập từ các nơi của Đảng Cộng sản, còn có tạp chí sách báo. Những thứ này đều rất quý giá. Hy vọng mọi người có thể nghiêm túc nghiên cứu, sớm ngày trở thành trụ cột của Đảng Cộng sản, dốc sức mình vì quốc dân đảng. Đó là điều đầu tiên. Thứ hai, trong cách làm việc, chúng ta phải lấy phân hóa làm chủ, áp bức là phụ. Chúng ta ngoài sử dụng các thủ đoạn cứng rắn như sử dụng chóc nã, bắt giam, xử bắt, chúng ta nên lấy việc cảm hóa làm chủ, khuyên đầu hàng, tự thú. Với những tội phạm quan trọng của Đảng Cộng sản, những người nắm giữ bí mật của Đảng Cộng sản, chỉ cần đồng ý đầu quân cho chính phủ, chúng ta đều có thể đồng ý mọi điều kiện của bọn họ. Hơn nữa còn không được nuốt lời. Ngoài ra chúng ta còn cần bảo vệ sự an toàn của họ. Hôm qua Thẩm Tiểu Đông bị giết hại ở Thượng Hải. Việc này nói rõ chúng ta trên phương diện này còn rất nhiều lỗ hổng, đang để chúng ta nghiên cứu. Chúng ta phải cho người tự thú một tương lai tươi sáng, an toàn. Như vậy đội ngũ những người tự thú mới không ngừng mở rộng. Chúng ta đem mọi thứ làm tốt, còn sợ không làm tan rã được Đảng Cộng sản hay sao? Nói đi, cô có chuyện gì? Ngài giám sát trưởng, tôi nghe nói nước Anh có nhiều quý ông lịch thiệp, nhưng tôi chưa thấy qua quý ông lịch thiệp nào dùng loại tư thế này để nói chuyện với phụ nữ đâu. Được, cô nói đi. Tôi muốn làm một cuộc giao dịch với ngài. Tiểu thư, vậy cô đã tới nhầm chỗ rồi. Chỗ chúng tôi là cục cảnh sát, không phải trạm giao dịch. Tôi đương nhiên biết chỗ của ngài là cục cảnh sát. Cục cảnh sát cũng có thể giao dịch mà. Nếu tôi nói ở chỗ tôi có danh sách mà ngài cảm thấy hứng thú thì sao? Danh sách? Danh sách gì? Vị này là phụ tá Đàm Thiếu Lương. Không sao, cô có thể nói. Phụ tá Đàm Thiếu Lương. Cảm ơn. Danh sách thành viên Đảng Cộng sản.
of the Communist Party. Cô nói là Đảng Cộng sản sao? Báo đây, báo đây. Đảng Cộng sản tự thú bị bắn chết. Báo đây, báo đây. Huyết án, huyết án. Báo đây, báo đây. Đảng Cộng sản tự thú bị bắn chết. Báo đây, báo đây. Huyết án, huyết án. Quý ông, ngài gọi gì? Cà phê, cảm ơn, xin đợi một chút. Đồng chí Điền Bưu, mời anh uống nước. Đồng chí Ra Vượng, nói cho cậu một tin. Ngày 28 tháng 4, quân đội khởi nghĩa Sông An và quân đội khởi nghĩa Thu Thụ đã hợp lực ở núi Tĩnh Cương rồi. Hơn nữa, Trung ương quyết định chính thức đặt tên cho quân đội cách mạng công nhân và nông dân là Hồng Quân. Hồng Quân. Cái tên rất hay, giống với Hồng Quân Liên Xô. Lúc tôi học tập ở Liên Xô, đã vô cùng thích cái tên Hồng Quân này. Chúng ta cuối cùng cũng có quân đội chính quy thuộc về chúng ta rồi. Đúng vậy, tên chính thống chính là để tạo ra một đội ngũ chính quy của chúng ta. Năm ngoái đồng chí Mao Trạch Đông ở Hán Khẩu đã đề ra chính quyền có được từ nòng súng. Điều này vô cùng đúng. Đúng, không có chính quyết, chúng ta chỉ có thể mỗi ngày trốn tránh ẩn nấp. Quá khổ rồi. Sự nghiệp của chúng ta phù hợp với lợi ích đại chúng. Sẽ có một ngày chúng ta cướp được chính quyền, quang minh chính đại mưu cầu phúc lợi cho nhân dân cực khổ. Hy vọng ngày này sẽ sớm tới. Đúng rồi, trưa nay ngài ở đây dùng bữa chứ? Lệ Bình vừa sáng sớm đã đi ra ngoài mua thức ăn rồi. Không cần đâu, tôi vẫn theo kế hoạch 10 giờ sẽ đi. Vậy được, ngài bận việc việc đi, tôi xuống dưới xem. Được. Ba vị muốn gọi gì ạ? 3 ly cà phê. Mời quý khách.
Nói đi, điều kiện trao đổi của cô là gì? 2 tấm hộ chiếu đi anh. 20.000 USD tiền mặt. Còn nữa, ngài phải thay tôi giữ bí mật. Nếu ngài đồng ý điều kiện này với tôi, danh sách những người thuộc Đảng Cộng sản và địa chỉ của họ sẽ thuộc về ngài. 1.000 USD một cái. Được, thành giao. Danh sách của cô đâu? Ngài giám sát trưởng à? Ngài cho rằng tôi sẽ mang danh sách theo bên người sao? Vậy làm thế nào cô có thể khiến tôi tin thành ý của cô đây? Điều này thì dễ. Bây giờ tôi có thể cung cấp một manh mối cho ngài. Buổi sáng hôm nay, ngài có thể ngay lập tức bắt được một người cộng sản quan trọng. Đây là chủ ý hay? Đúng rồi, tôi có thể gọi tiểu thư là gì? Rose. Rose, đúng là một cái tên xinh đẹp. Cảm ơn. Tôi để tài liệu về chỗ cũ rồi. Được, ngài đợi một chút. Tôi ra ngoài xem. Được. Người làm gì đó? Làm gì đó? Đến đây. Ai có thể nói cho tôi biết đây là súng gì? Súng lục Amber Giao Ninh M1900. Tiếp tục. Tên đầy đủ chính thức của nó là súng lục tự động FN M1900765mm do Ron Bờ Giao Ninh nổi tiếng người Mỹ thiết kế. Chúng ta thường nói đến súng lục nhị mã, tam hoa. Súng này là súng lục FN Bờ Giao Ninh M1900. Vậy súng lục nghĩa là gì? Thật là không có não. Súng lục là gì mà cũng không biết.
Dù sao mọi người đều gọi như vậy. Tôi cũng không biết tại sao. Từ lục này là tiếng Bắc Kinh. Mọi người đều biết, trước khi bắn súng lục, có hành động kéo và nạp đạn. Để nạp đạn, trong tiếng Bắc Kinh, hành động rút súng này gọi là lục. Tử có nghĩa là súng. Trong tiếng Hán, chữ tử cũng mang ý nghĩa là người. Ví dụ như nam tử, nữ tử, thê tử, nhi tử cũng có thể mang ý nghĩa là nhỏ. Ví dụ như kỳ tử, ấu tử. Pika, em hiểu rồi, nhũ danh của niệm sinh là Cẩu Tử. Có phải cũng có ý nghĩa như vậy không? Đúng, cậu lý giải như vậy thật ra càng gần gũi. Nhũ danh Cẩu Tử này thật ra thể hiện sự quan tâm cưng chiều của cha mẹ với cậu. Lục tử cũng giống vậy. Đối với đội viên đội diệt phản chúng ta mà nói, súng chính là sinh mệnh của chúng ra, là con của chúng ta. Chúng ta cần trân trọng như trân trọng sinh mệnh của chúng ta, như trân trọng con của chúng ta. Trân trọng súng của bản thân, hiểu khẩu súng của bản thân. Có ai có thể lên đây tháo khẩu súng này ra, sau đó lắp lại cho tôi không? Pika, em muốn thử. Cậu lên đi. Lúc trước ở Hán Khẩu làm cảnh vệ, đại đoàn trưởng của chúng tôi có một khẩu súng lục FN bờ giao ninh M1900 này. Yêu quý nó khỏi phải bàn, thường xuyên bảo tôi lau nó. Vì vậy lúc không có việc gì, tôi thường tháo ra chơi như vậy. Tháo lắp không tồi đó. Nhưng mà lần này, tôi muốn bịt mắt cậu lại. Pika, cái này, lại tháo ra lắp vào lần nữa đi. Súng đây. Nói, vì sao đi theo tôi? Đại ca, chúng tôi ở tiệm cà phê bàn vụ án, nhìn thấy ngài ở bên trong đi ra, cho rằng ngài với bọn họ là một bọn nên mới đi theo. Một bọn sao? Cậu nói một bọn họ là người thế nào? Cái này. Nói, tôi nói. Là một nhân tình của đội trưởng chúng tôi, bị thủ lĩnh của Thanh Bang thu phục rồi. Nghe nói hôm nay bọn họ đến quán cà phê bàn chuyện, đội trưởng liền đưa chúng tôi đến. Đại ca, tiền ngài giữ lấy, coi như là tiểu đệ hiếu kính. Súng và bằng chứng ngài cho tôi xin, nếu không tôi quay về không có gì giao ra. Muốn cái này sao? Qua đây. Được. Muốn bằng chứng và súng cũng được. Cậu phải đồng ý với tôi một điều kiện. Được, ngài cứ nói. Đại ca, nhảy từ đây xuống đi. Không.
Ông chủ, tôi gọi một cuộc điện thoại. Không gọi được. Được rồi, cậu đưa tôi đi. Được. Được rồi, được rồi. Tôi biết mọi người đều là thần súng. Nếu không làm sao mà có tư cách đến với đội diệt phản chúng ta chứ, đúng không nào? Nhưng mà chỉ biết bắn chuẩn súng vẫn không đủ. Chúng ta cần hiểu rõ cách dùng súng trong mọi loại trường hợp, bao gồm việc tháo lắp súng và lên đạn trong bóng tối. Đương nhiên lúc nguy cấp, chúng ta phải học cách làm thế nào để đeo thêm càng nhiều vũ khí. Lúc tôi ở Liên Xô học tập, trong lớp có một bạn học, trên người cậu ta có thể giấu vài khẩu súng, 2 cái pháo hộp, 6 khẩu súng lục. Sau khi giáo quan Liên Xô của bọn tôi nhìn thấy đã nói, một mình anh ta có thể đối phó với mấy kẻ địch một lúc. Còn nữa, chúng ta cần học cách cố hết sức, hiểu thật nhiều các tình huống về súng. Phi ca của các cậu nói không sai. Nhắc đến Tào Tháo đã đến. Vừa nãy tôi nói đến người mà trên người giấu vài khẩu súng liền, chính là Minh ca của chúng ta. Việc giấu vài khẩu súng trên người đó đã là chuyện cũ rồi, đó là khi thực hiện nhiệm vụ. Chứ bình thường không thể mang theo nhiều súng như vậy, nếu không, vừa ra khỏi cửa đã bị tra xét. Tôi hiểu rồi, muốn làm đặc công, phải học được làm ảo thuật trước. Minh ca của chúng ta vốn dĩ chính là nhà ảo thuật, trên người giấu vài khẩu súng tính là gì chứ? Em nói này, hay là chúng ta bảo Minh ca biểu diễn một cái xem? Được được. Niệm sinh, tôi biểu diễn cho cậu à? Tôi biểu diễn cho cậu xem ở đây sao? Đây là chỗ nào? Sân khấu đô thị à? Đây là trường huấn luyện. Đến đây. Vâng. Để súng của cậu lên bàn. Chỉ một khẩu thôi à? Chỉ một khẩu. Anh biết mà. Vậy nếu tôi soát ra được thì sao? Thật sự không có. Không tin anh soát thử xem. Niệm sinh, cậu đúng là lợi hại đó. Cậu ấy có một cái tên vô cùng hay, gọi là Trưởng Tâm Lôi, thuộc dòng súng lục bỏ túi Ronin. Mọi người đều thấy rồi. Loại súng này vô cùng nhỏ, cũng vô cùng nhẹ. Ngay cả khi nạp băng đạn 6 viên, cũng chỉ nặng chưa đến 800 gram. Năm đó lúc tôi và phi ca của cậu học ở Liên Xô, có một bài tìm kiếm. Có một nữ giáo quan Liên Xô đã giấu loại súng này trong tóc của cô ấy. Chúng tôi tìm thế nào cũng không thấy. Vì vậy có ấn tượng cực sâu với cô ấy. Đó cũng là lần đầu tiên tôi thấy được loại súng này. Tiếp theo để cho phi ca của cậu nói, lúc đó nữ giáo quan Liên Xô đã nói thế nào? Nhớ lại lúc đó. Khẩu súng này được ông Browning chế tạo vào năm 1904. Được thiết kế dựa trên khẩu súng lục 1903m và được giảm kích thước đi. Toàn bộ súng chỉ có 33 linh kiện. Khi tháo rời ra, có thể nhanh chóng chia thành 7 bộ phận bao gồm hộp khóa nòng, nòng súng, lò xo, thanh dẫn hướng, chốt bắn, bao đầu nòng, băng đạn, chốt kết nối. Loại súng này sử dụng đạn hợp kim ni kênh đồng, không dễ bị biến dạng như đạn trì trần, do đó có khả năng xuyên thấu mạnh. Trong phạm vi 30m tự vệ không thành vấn đề. Nếu gặp tình huống nguy cấp, bắn trực tiếp trong túi xách. Hơn nữa băng đạn của nó có dung lượng là 6 viên, cũng là loại mà những khẩu súng nhỏ trước đây không có. Chính vì những ưu điểm này, vì thế nó được giới chức sắc ưa chuộng và được phụ nữ rất yêu thích.
Ngài Tôn Trung Sơn trước đây luôn mang theo bên người chính là loại súng này. Đã nghe rõ chưa? Chính là vì ban đầu là một giáo quan nữ Liên Xô, nên phi ca của các cậu mới nhớ rõ vậy đó. Mọi người vỗ tay. Làm cái nghề này của chúng ta đặc biệt cần loại súng như vậy, nhất là phụ nữ. Vì vậy phải nhớ, khi mà mọi người hoài nghi một cô gái, đầu tiên phải tìm trong túi sách của cô ta. Son, hộp phấn trong túi sách, bao gồm cả tất sợi tơ tằm của cô ta, nơi mà ẩn giấu nhất, đều phải tìm kỹ. Nhưng mà khẩu súng này cũng rất đắt. Ở chợ đen bán 20 đến 30 đô la. Cũng không phải loại mà người thông thường có thể mua được. Ôi trời ơi, đây là sinh hoạt phí 1 năm của em đó. Đây không phải là vấn đề phí sinh hoạt hay không. Phía trước phía sau nòng súng chính là sinh tử. Nếu cậu không đánh chết hắn, thì người chết chính là cậu. Còn một điều quan trọng nhất, đó là không bao giờ khuất phục trước súng. Đây là điều cơ bản nhất của đội quân diệt phản chúng ta. Nếu một ngày bạn thấy mình bị buộc phải đứng trước họng súng, mà lúc đó lại không thể đánh chết đối phương, các cậu sẽ xả thân vì nghĩa, hay là khuất phục trước họng súng đây? Không có ai trả lời. Vậy được, tôi nói cho mọi người, nếu cậu đã khuất phục trước họng súng, vậy thì cậu chính là phản đồ. Đối với kẻ phản đồ, chỉ có 3 từ: giết không tha. Xảy ra chuyện rồi. Tình báo đáng tin không? Đáng tin. Lưu Đại Sơn nói, hôm nay anh ta phụ trách an ninh xung quanh. Anh ta tận mắt trông thấy Điền Bưu bị phòng tuần tra của Cục Công nghiệp bắt giữ. Vợ chồng nhà Từ Gia Vượng thì sao? Hai người họ bây giờ vẫn đang ở trong nhà. Lúc sự việc xảy ra bọn họ không ở hiện trường. Vừa nãy tôi và Vương Phi đi một chuyến. Bọn họ sau khi nghe tin, thể hiện ra vô cùng kinh ngạc. Nhà của Từ Gia Vượng mới được thuê khi họ trở về từ Liên Xô vào đầu năm nay. Rất ít người biết. Sắp xếp ngày hôm nay của đồng chí Điền Bưu, còn có người nào biết? Lưu Đại Sơn biết. Anh ta phụ trách công việc bảo vệ xung quanh. Sáng nay tôi thông báo cho anh ta. Sau đó là tôi và Vương Phi. Tiếp đó là vợ chồng Từ Gia Vượng. Chỗ vợ chồng Từ Gia Vượng là ngài đích thân sắp xếp cho một số đồng chí lãnh đạo đọc tài liệu. Lần nào tôi cũng thông báo trước cho họ một ngày. Dựa vào kinh nghiệm xảy ra chuyện này, vợ chồng Từ Gia Vượng là đáng nghi nhất. Tôi cũng nghĩ như vậy. Nhưng lúc hai người họ đi, họ thể hiện ra vô cùng hoảng hốt. Xảy ra chuyện như vậy, bọn họ kinh sợ cũng là điều bình thường. Chúng ta không thể dựa vào trực giác và kinh nghiệm để xử lý việc được. Đặc biệt là khi xử lý đồng chí của mình, nhất định phải có bằng chứng.